Danh ngôn cuộc sống nói: hôm nay đầy dẫy những khó khăn và ngày mai cũng không có điều gì dễ dàng, nhưng sau ngày mai mọi thứ sẽ trở nên tốt đẹp. Jack Ma. Người chịu đựng được cực khổ không bao giờ bị thiệt thòi. Khuyết danh: nếu tự tin ở bản thân, bạn sẽ truyền niềm tin đến người khác. Ngạn ngữ Đức. Một đầu bếp giỏi thì tốt bằng 7 bác sĩ. Ngạn ngữ Nga. Ai cả tin, người ấy phải hối hận. Ngạn ngữ Italia. Thành quả của im lặng là hòa bình. Ngạn ngữ Ả Rập. Thiên nhiên đã ban tặng cho chúng ta một cái miệng và hai cái tai để chúng ta biết rằng cần phải nghe nhiều hơn nói. Ngạn ngữ Ả Rập.